Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã ly hôn 3 năm và thay nhau nuôi con. Cậu bé 5 tuổi trông giống bố với đôi mắt to và nửa dưới khuôn mặt. Một số phương tiện truyền thông đã chụp ảnh Phùng Thiệu Phong chăm sóc con trong cuộc sống thường ngày và cho biết sự tiếp xúc duy nhất giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hiện tại là chăm sóc con. Cũng có người nói rằng cả hai gia đình đều rất có trách nhiệm với con cái và chăm sóc chúng rất tốt. Ngay khi video được phát hành, nó đã nhanh chóng gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi trên Internet. Trong đoạn video do truyền thông ghi lại, Phùng Thiệu Phong vừa bước ra khỏi xe sang cùng bé Tường Hương 5 tuổi. Bé mặc áo khoác lông vũ màu đen và đeo khẩu trang. Tường Hương nhảy lên phía trước. Còn Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh như một người cha già hiền lành. Ánh mắt anh dõi theo, từ phía sau nắm lấy tay Hương Hương. Xian trông rất an toàn khi ở cùng bố. Sự tương tác giữa hai cha con rất tình cảm. Xian mặc một chiếc áo len đỏ và cầm những món ăn vặt mà bố mua trong đôi tay nhỏ bé. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh dường như đã đạt được một số sự hiểu ngầm về vấn đề chăm sóc con cái. Mặc dù cuộc hôn nhân của họ không kéo dài cả đời, nhưng sau khi ly hôn, họ vẫn rất tốt và đàng hoàng. Dù sao thì tình cảm nuôi dạy con cái là không thể tách rời, cha mẹ tự nhiên rất yêu thương con cái. Vì vậy, ngay cả khi cha mẹ ly hôn, tình yêu thương của cha mẹ chưa bao giờ thiếu trong thế giới nhỏ bé của anh. Truyền thông chụp được hình ảnh, mỗi khi Triệu Lệ Dĩnh bận rộn với công việc, cô sẽ gửi con ở nhà Phùng Thiệu Phong chăm sóc, và Phùng Thiệu Phong sẽ chơi cùng con. Khi đến lượt Triệu Lệ Dĩnh nghỉ ngơi, cô tự mình chăm. Tóm lại, bất kể là theo dõi Hương Hương của Triệu Lệ Dĩnh hay theo dõi Hương Hương của Phùng Thiệu Phong, cả hai gia đình đều chăm sóc và yêu thương con cái rất tốt. Đặc biệt, mỗi lần nhìn thấy đứa trẻ, bé thực sự rất thoải mái. Khi ở với mẹ, bé là một cậu bé nghịch ngợm, còn khi ở với bố, bé là một cậu bé dễ thương và ngoan ngoãn. Có thể thấy, Xian lớn lên trong tình yêu rất hạnh phúc. Trong bức ảnh mới nhất, góc nghiêng của Xian được tiết lộ. Cô thừa hưởng hoàn hảo các đường nét trên khuôn mặt của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Những người qua đường gặp anh ở công viên giải trí đều nói rằng anh là một chàng trai rất đẹp trai với khuôn mặt rất ưa nhìn. Đặc biệt là đôi mắt to và khuôn mặt tròn nhỏ nhắn thanh tú rất giống Triệu Lệ Dĩnh. Đường nét khuôn mặt nửa dưới rất giống Phùng Thiệu Phong. Bố mẹ anh đều là Mỹ. Mặc dù Phùng Thiệu Phong từng có rất nhiều mối tình khi còn trẻ, nhưng không thể phủ nhận rằng anh trông giống một Mỹ Nam Trung Quốc rất chuẩn, rất tao nhã và cao quý. Anh cũng được giới truyền thông ca ngợi là nam thanh niên số 1 trong phim cổ trang. Cho nên cả cha và mẹ đều là những người đẹp trai trong ngành giải trí trong nước. Có thể tưởng tượng được Xian lớn lên sẽ đẹp trai đến mức nào. Tất nhiên, bây giờ đã 5 tuổi, Xian cũng có phong cách ngôi sao, rất hiểu chuyện và có học thức. Đặc biệt là sau khi trở thành một người mẹ, mặc dù Triệu Lệ Dĩnh bận rộn với công việc và quay phim, cô cũng sẽ dành thời gian để gặp con nhiều nhất có thể. Một thời gian trước, cô thậm chí còn đăng trên Weibo, mẹ dẫn con đi xem pháo hoa đẹp nhất thế giới. Cô thường được nhìn thấy đi cùng con đến công viên hoặc bãi biển để chơi với cát, hoặc đến Disney. Có thể nói, khi Triệu Lệ Dĩnh ở bên con trai, cô chỉ là một người mẹ bình thường, dịu dàng và vui vẻ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã ly hôn được 3 năm. Tình yêu giữa Minh Lan và chú Hai trong biết thực sự rất buồn. Họ kết hôn và ly hôn nhanh chóng. Họ chính thức công khai kết hôn vào năm 2018 và ly hôn vào năm 2021. Khi đó, Xian mới chỉ 2 tuổi. Mặc dù có nhiều ý kiến khác nhau về lý do ly hôn, nhưng không thể phủ nhận Triệu Lệ Dĩnh là người tỉnh táo. Cô ấy biết rất rõ mình muốn gì và sẽ chia tay nếu không phù hợp. Cả hai bên thậm chí còn ly hôn trong hòa bình.
Chưa từng có cuộc cãi vã công khai hay chỉ trích công khai nào đối với đối phương. Cô ấy dành cho nhau đủ tôn nghiêm và đủ tình yêu thương đối với con cái. Đôi mắt anh ngấn lệ khi nhắc đến con trai mình. Anh nói rằng anh rất yêu con trai mình và trân trọng mỗi lần ở bên con và giao tiếp với con. Mặc dù anh có thể hơi choáng ngợp vì lần đầu tiên học cách trở thành một người cha tốt. Nhưng cảm giác thiết lập được mối liên kết tình cảm thật tuyệt vời. Cuộc hôn nhân của cặp đôi này khiến mọi người đều tiếc nuối. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại trở thành hình mẫu của những cặp đôi ly hôn vì sự đoan chính của họ. Họ không cãi nhau vì vấn đề nguyên tắc. Tình yêu của họ dành cho con cái vẫn chung thủy đến cuối đời. Triệu Lệ Dĩnh quá tự do và tỉnh táo, trong khi Phùng Thiệu Phong lại có tính cách khá yếu đuối. Mặc dù anh ấy ổn định về mặt cảm xúc. Nhưng khi anh ấy nói về gia đình mình trong một cuộc phỏng vấn, anh ấy lại khiến khán giả có cảm giác rằng anh ấy quá dịu dàng. Một người thì bề ngoài có vẻ yếu, trong khi người kia thì bề ngoài có vẻ ổn định nhưng bên trong lại do dự. Trong hành trình cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh, tính cách và gia đình của Phùng Thiệu Phong có thể không cho phép cô tiến về phía trước, ngược lại trở thành chướng ngại vật, khiến cô rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Khi cô nhận ra mình cần phải hy sinh tương lai của chính mình vì cuộc hôn nhân, cô đã chọn cách cắt đứt nút thắt Gordian. Chúng ta không biết câu chuyện thực sự, nhưng dù thế nào đi nữa. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, người đã giành được rất nhiều giải thưởng trong 24 năm qua và thực sự đột phá bản thân và đạt đến một tầm cao mới, có lẽ sẽ tốt hơn nếu cô ấy ở một mình. Đối với cô ấy, trở thành một nữ chính đã làm việc chăm chỉ vì cô ấy, sự nghiệp của cô ấy là tất cả đối với cô ấy. Có thể chăm sóc con cái tốt cho nhau chính